Xin chào các bạn. Video này tôi xin giới thiệu với các bạn cách vào màn hình máy xúc lật thủy lực của Komatsu WA600-6R dành cho người thợ vận hành và thợ kỹ thuật. Để vào được màn hình, các bạn sử dụng hai nút chức năng số 1 và số 2. Đối với chức năng số 1, các bạn nhìn thấy có hai vị trí, nó như một công tắc có hai vị trí on và off. Ở đây, đối với vị trí các bạn ấn phía dưới hình quả trám màu trắng thì đó là vị trí quay ra. Còn đối với hình quả trám ở phía trên, đó là vị trí quay vào. Đó là nút công tắc số 1. Đối với công tắc số 2, các bạn nhìn thấy hình mũi tên quay sang bên phải và hình mũi tên quay bên trái. Khi ta ấn vào mũi tên quay bên phải hoặc mũi tên qua bên trái tương ứng với phía trên hoặc phía dưới thì nó có chức năng đi lên hoặc đi xuống trong một cái thanh trượt. Như vậy các bạn đầu tiên các bạn muốn vào màn hình dành cho người thợ vận hành cũng như dành cho người thợ kỹ thuật, các bạn phải dùng hai cái công tắc số 1 và số 2 này. Các bạn phải nhớ là như vậy. Để sử dụng công tắc số 1, số 2 thuần thục thì chúng ta sẽ phải sử dụng hiểu chúng đúng ý nghĩa. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu với các bạn cách sử dụng nó. Đầu tiên ta ấn phía dưới để quay ra hoặc ấn phía trên để đi vào. Nó sẽ hiển thị lên một cái màn hình, đó là load meter. Màn hình đầu tiên đó là load meter, có chức năng đo tải. Khi các bạn sử dụng các bạn muốn xem về tải, các bạn sẽ vào load meter. Các bạn chú ý trong các chức năng của màn hình vào dành cho người thợ vận hành, các bạn chỉ xem và các bạn không thể can thiệp. Có một số chức năng đối với bảo trì bảo dưỡng thì các bạn có thể cài đặt lại. Ngoài ra các bạn không thể can thiệp và thay đổi số liệu của nó. Đối với cái màn hình load meter này, tức là chức năng đo tải này, các bạn có thể vào và các bạn có thể xác nhận và xem được. Thì ở trên màn hình to phía trên nó sẽ báo tải cho chúng ta biết là bao nhiêu cân, hoặc các bạn không sử dụng chức năng này, các bạn sử dụng chức năng khác thì trên màn hình to này nó sẽ hiển thị chức năng khác cho các bạn phải chú ý. Như vậy đó là chức năng báo tải. Chức năng thứ hai, đối với màn hình, chúng ta ấn tiếp nút công tắc số 2. Khi ấn công tắc số 2 nó sẽ hiển thị ra cái màn hình, đó là màn hình hiển thị chức năng quãng đường xe chạy hoặc số giờ hoạt động của xe. Các bạn chú ý. Chúng ta tiếp tục sang đến màn hình số 3, tiếp tục sử dụng nút số 2, ấn tiếp. Nếu chúng ta ấn tiếp thì nó sẽ ra cái màn hình, đó là màn hình Methlen. Đúng không ạ? Methlen. Màn hình Methlen này có chức năng, đó là chức năng bảo trì, cài đặt lại, thời gian thay thế dầu và lọc dầu. Tương tự như vậy, các bạn có thể sử dụng công tắc số 1 và công tắc số 2. Công tắc số 1 các bạn ấn quả trám phía dưới, đó là quay ra, và ấn quả trám ở phía trên thì đó là xác nhận. Và công tắc số 2 các bạn ấn nút mũi tên sang trái, mũi tên sang phải, tức là mũi tên đi trên đi xuống, thì chúng ta có các danh mục và bảo trì bảo dưỡng ở phía sau. Các bạn chú ý. Tiếp tục ta ấn tiếp, nó sẽ ra cái danh mục số điện thoại. Chức năng này đó là chức năng khi các bạn, đây là số điện thoại, tức là khi các bạn dùng phím 1 và phím 2, các bạn đi sâu vào cái chức năng này, xác nhận chức năng này và chúng ta đi sâu vào trong thì chúng ta có thể nhập số điện thoại của người cần
cần thiết đối với cái máy, ví dụ như là người kỹ thuật hoặc là người trưởng ca hoặc là người quản lý vào máy này. Đấy, thì như vậy là chúng ta quay chức năng điện thoại. Tiếp đến là chức năng gì? Giám sát, chức năng thay đổi ngôn ngữ. Đấy. Chức năng này là chức năng thay đổi ngôn ngữ. Khi các bạn ấn vào phím 1 ở phía trên, các bạn sẽ được đi vào trong, các bạn sẽ có một loạt các ngôn ngữ, và ở đây chỉ có tiếng Anh và một số ngôn ngữ lớn khác trên thế giới. Ở đây không có tiếng Việt, vì vậy các bạn hãy chọn ngôn ngữ tiếng Anh để các bạn sử dụng một cách hợp lý nhất. Như vậy xong sang đến phần chức năng được chọn ngôn ngữ rồi, các bạn sẽ sang đến phần điều chỉnh ánh sáng. Điều chỉnh ánh sáng tối của màn hình. Tương tự như vậy, các bạn cũng sử dụng phím 1 và phím 2. Các bạn ấn phím 1 ở phía trên để xác nhận, chọn lựa. Sau đó các bạn ấn phím 2 của công tắc số 2 bằng nút bên mũi tên quả trám bên trái hoặc bên phải, thì các bạn sẽ vào đây, các bạn sẽ điều chỉnh được cái chức năng điều chỉnh sáng tối của màn hình này. Như vậy chúng ta tiếp tục ấn tiếp quay sang ấn tiếp công tắc số 2 phía dưới, thì ta sẽ sau cái nút điều chỉnh chức năng ánh sáng tối của màn hình này, chúng ta sẽ sang đến cái gì? Điều chỉnh về ngày giờ, đúng không ạ? Điều chỉnh về ngày giờ on hoặc off. Đối với chức năng điều chỉnh ngày giờ này, các bạn cũng tương tự như vậy, các bạn ấn phím 1 ở phía trên để các bạn xác nhận nếu các bạn muốn vào, các bạn điều chỉnh, và các bạn ấn phím 2, công tắc phím 2 ở phía trên phía dưới, thì các bạn có thể vào, các bạn điều chỉnh được ngày giờ để cho nó hiển thị ở trên xe làm sao cho nó đúng nhất, phù hợp nhất đối với các bạn. Sang mục tiếp theo, đối với màn hình dành cho người thợ vận hành, các bạn ấn phím số 2 tiếp xuống phía dưới, hoặc là xuống phía dưới, thì chúng ta sẽ được sang cái mục đó là mục chọn lựa về tốc độ hiển thị trên màn hình. Các bạn chú ý chọn lựa tốc độ hiển thị trên màn hình. Các bạn tôi ấn nhầm ở phía trên, ở phía dưới tốc độ màn hình hiển thị trên màn hình, đúng không ạ? Như vậy đối với cái màn hình này thì mà các bạn có thể vào, các bạn có thể chuyển đổi hiển thị tốc độ di chuyển và tốc độ động cơ trên màn hình. Các bạn cũng có thể dùng phím số 2, mũi quả trám ấn phía lên, ấn phía trên hoặc ấn phía dưới, thì nó sẽ hiển thị ra tốc độ di chuyển của xe cũng như là tốc độ của động cơ. Đó, các bạn thấy. Tiếp theo đó là mục gì? Chúng ta ấn vào đây thì nó có thể là on off, ấn số 2, đúng không ạ? Và ngược lại, tiếp theo thì nó sẽ ở cái mục đó là mục gì? Cuối cùng đó là mục không hiển thị tốc độ, chức năng điều chỉnh không hiển thị tốc độ di chuyển hoặc tốc độ động cơ. Các bạn cũng sử dụng phím số 2 để các bạn ấn. Đầu tiên các bạn di chuyển phím số 2 xuống cái mục này đã, xong các bạn ấn phím 1 để xác nhận bằng cách ấn phía trên, nó sẽ quay vào trong, chui vào trong này, nó sẽ hiển thị cho các bạn có chức năng điều chỉnh không hiển thị tốc độ di chuyển hoặc tốc độ động cơ. Như vậy tôi đã giới thiệu với các bạn toàn bộ hơn chục hạng mục ở trong cái màn hình dành cho người thợ vận hành, để người thợ vận hành hiểu và sử dụng xe một cách hiệu quả nhất. Sau đây tôi xin giới thiệu với các bạn lấy một ví dụ về cách vào màn hình dành cho người thợ vận hành để chuyển đổi, cài đặt lại về các hạng mục về bảo trì. Như vậy chúng ta muốn vào chế độ bảo trì, chúng ta cũng sử dụng gì? Phím 1, phím 2 này để chúng ta đầu tiên chúng ta ấn phím 1, đúng không ạ, để nó cũng vào cái chế độ bảo trì. Sau đó thì chúng ta sẽ quay sang phím. Như vậy chúng ta quay sang phím 2 để xác nhận cái để vào cái mục bảo trì này. Sau chúng ta ấn phím 1 ở phía trên thì nó sẽ chui được vào cái hạng mục của đây. Tôi ấn phím 1 ở phía trên, nó sẽ chui được vào cái hạng mục bảo trì. Ví dụ ở đây là đầu tiên là cái hạng mục, tức là cái tiêu đề mục số 41, đây là lọc thô của nhiên liệu.
tổng số nó có 10 cái hạng mục ở trong cái danh mục bảo trì này. Như vậy các bạn sau khi các bạn ấn phím 1 ở phía trên, các bạn quay sang ấn phím 2 để ấn phím 1 phía trên, các bạn quay sang ấn phím 2 để chọn lựa cái danh mục bảo trì bảo dưỡng. Và các bạn sau khi vào danh mục bảo trì bảo dưỡng rồi thì các bạn ấn để phím 1 ở phía trên thì nó sẽ ra cái màn hình ở phía trong của danh mục bảo trì bảo dưỡng này. Ở đây các bạn sẽ nhìn thấy 41 là gì? Lọc thô nhiên liệu. Số giờ thay thế là đang bị âm 999 giờ, số lần thay thế là 0. Ở đây có mũi tên, tức là các bạn ấn phím chức năng số 2 phía trên phía dưới. Các bạn ấn cái mũi quả chám hình vuông này, các bạn ấn để xác nhận thì các bạn có thay đổi hay không. Khi các bạn đã muốn thay đổi bởi vì ở đây nó là bị âm, thì vậy các bạn sẽ ấn nút số 1 ở phía dưới để xác nhận thay đổi, và khi đó nó sẽ hiện ra cái màn hình hiển thị đó là Yes or No. Nếu các bạn mũi tên con trỏ chúng ta ấn sang Yes thì để chúng ta xác nhận. Sau khi xác nhận xong rồi thì nó sẽ hiển thị lên cho chúng ta là quay lại cái số giờ ở đây là đang từ âm 999 giờ, chúng ta quay lại là lúc này là dương 500 giờ và số lần thay thế lúc này là 1. Đấy, các bạn chú ý. Như vậy lọc thô của nhiên liệu chúng ta đã cài đặt lại xong sau khi chúng ta đã thay thế, bởi vì số giờ chúng ta đang bị âm. Sang hạng mục thứ hai, đó là cái hạng mục số 12, tức là hộp dầu hộp số. Ở đây chúng ta cũng bị âm là 713 giờ, số lần thay thế là 0. Như vậy chúng ta cũng phải đi thay thế ngay. Sau khi chúng ta thay thế thì chúng ta cài đặt tương tự như ở phía trên, tức là dùng phím số 1 xác nhận và phím số 2 để chúng ta thay thế. Chúng ta ấn tiếp, chúng ta sang hạng mục thứ 3, đó là hạng mục 01 dầu động cơ. Số giờ được phép sử dụng đang bị âm 999 giờ và số lần thay thế là 0. Ấn tiếp công tắc số 2, chúng ta sang hạng mục thứ 13 là số 4, xin lỗi. Hạng mục 13 là lọc dầu hộp số. Số giờ thay thế cũng đang bị âm 999 giờ, đúng không ạ? 999 giờ, số lần thay thế là 0. Chúng ta ấn tiếp thì nó sang sẽ mục 02, tức là lọc nhiên liệu. Lọc nhiên liệu của chúng ta cũng đang bị âm 999 giờ. Chúng ta ấn tiếp, nó sang mục tiếp theo, đó mục 12 dầu hộp số. Chúng cũng đang bị âm 713 giờ, số lần thay thế của chúng ta cũng đang bị là 0. Chúng ta ấn tiếp, nó sang mục 05. Lúc này đó là nút thông hơi thủy lực, số giờ thay thế ở đây là lại dương, tức là 287 giờ, tức là được phép sử dụng 287 giờ nữa, số giờ thay thế của chúng ta đang là 0, số lần thay thế là 0. Chúng ta ấn tiếp, nó sang cái mục 15, đó là dầu cầu. Dầu cầu chúng ta cũng đang dương 287 giờ, số lần thay thế là 0. Chúng ta ấn tiếp, nó sang mục 04, đó là lọc dầu thủy lực. Số giờ được phép sử dụng là dương 287 giờ, số lần thay thế cũng là 0. Chúng ta ấn tiếp, mục tiếp theo là mục số 10 dầu thủy lực. Số giờ được phép sử dụng là 287 giờ, số lần thay thế cũng là 0. Chúng ta ấn tiếp, thì mục tiếp theo mục 41 lọc dầu nhiên liệu. Số giờ chúng ta đang bị âm 999 giờ, số lần thay thế đang bị 0. Như vậy tôi đã giới thiệu với các bạn đầy đủ về 10 hạng mục trong cái danh mục bảo trì bảo dưỡng, và chúng ta cài đặt lại danh mục bảo dưỡng khi có tín hiệu đèn báo cảnh báo trung tâm chúng ta sáng lên, và lúc này lỗi hiển thị nhắc nhở cho chúng ta biết là chúng ta phải đi cài đặt cái hạng mục bảo trì này. Khi nào chúng ta cài đặt, đó là khi mà đèn cảnh báo trung tâm hiện lên, và khi đó lỗi bảo trì chúng ta hiện lên, và khi đó các bạn cài đặt lại. Rồi các bạn sử dụng phím số 1 và phím số 2 để các bạn cài đặt. Khi cài đặt thì các bạn chuyển sang Yes or No ở đây để các bạn nhìn thấy, và các bạn sẽ cài đặt lại. Như vậy sau khi mỗi lần thay thế thì các bạn cài đặt lại, và nó sẽ quay lại ở trạng thái ban đầu cho các bạn, để các bạn sử dụng một cách hiệu quả nhất. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và xem cái video clip này. Mọi liên hệ cũng như thắc mắc các bạn có thể gửi email hoặc comment các bạn gửi email phía dưới. Mục đích để nâng cao cái trình độ dành cho người thợ vận hành hoặc thợ kỹ thuật hiểu biết thêm vào cái tính năng sử dụng của màn hình
máy xúc lật WA 600-6 hoặc 600-6 một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi video clip này. Mọi thắc mắc xin gửi về lợi.comassuvietnam@gmail.com. Xin cảm ơn các bạn.